Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nagi TV giải trí tổng hợp. Hôm nay, mình xin gửi đến các bạn video với chủ đề là tóm tắt về lịch sử Nhật Bản. Nhật Bản, một quốc gia hải đảo ở vùng Đông Bắc Á. Từ đã, hải đảo à? Nếu vậy, ngày xưa, con người đã đến đây bằng cách nào? Có rất nhiều giả thuyết khác nhau. Giả thuyết được nhiều người đồng tình nhất là vào thời kỳ băng hà, hay còn gọi là thời Cách Tân, kéo dài 163 vạn năm, trải qua 4 thời kỳ băng giá và 3 thời kỳ giãn cách ấm áp. Trong thời kỳ này, mực nước biển thấp hơn bây giờ khoảng 100 mét. Vì lý do đó, vào thời kỳ băng hà, miền Bắc và Nam Nhật Bản còn nối liền với lục địa châu Á, các động vật có thể qua lại dễ dàng. Bằng chứng là nai hàn đới, Herazika, phương Bắc đã đi từ Siberia xuống Hokkaido, nai chả gạc lớn phương Nam di chuyển từ bán đảo Triều Tiên qua đảo Honshu. Người dân ở đây trước đây sống bằng nghề hái lượm, săn bắt và đánh cá. Họ sử dụng công cụ làm ra từ đá và nghề gốm cũng phát triển từ rất sớm. Sau đó, nghề làm lúa nước trở nên phổ biến, có thể bắt nguồn từ việc di cư từ các vùng khác của lục địa châu Á. Văn minh Nhật Bản phát triển, trải qua các thời kỳ như là thời kỳ Jomon, vào khoảng 10.000 năm trước công nguyên, còn gọi là thời kỳ xoắn thừng, vì phát hiện các đồ gốm vào thời kỳ đó có các hoa văn có hình xoắn thừng. Thời này có đặc điểm là biết sử dụng cung tên săn bắn và dùng các đồ chứa bằng gốm để nấu chín và dự trữ thức ăn. Trong thời kỳ Yayoi, thế kỷ thứ 4 trước công nguyên đến thế kỷ thứ 3, và Kofan, từ thế kỷ 3, các nước nhỏ ở các vùng đất khác nhau đã hình thành. Trong đó, lớn nhất là đất nước Yamatai do nữ hoàng Himiko, xuất thân là một nữ tế ti, lãnh đạo. Bà đã cử sứ giả sang nhà Ngụy, Trung Quốc, vào năm 239 để xây dựng mối quan hệ chính trị. Tuy nhiên, sự tồn tại của nhà nước Yamatai đến nay vẫn còn nhiều tranh cãi về tính xác thực của nó. Sau đó, triều đại Yamato đã tiến hành thống nhất các vùng đất. Chữ kanji, kỹ thuật làm đồ sắt, đồ mộc được truyền bá từ Trung Quốc vào. Phật giáo được truyền bá từ Triều Tiên vào năm 538. Thời kỳ Asuka bắt đầu từ năm 538 đến năm 710, từ Asuka phiên âm ra tiếng Việt là phi điều. Thời kỳ này đánh dấu sự thay đổi tên của quốc gia từ Yamato trở thành Nhật Bản. Gia tộc Soga kết hôn với hoàng tộc, và vào năm 587, Soga no Umako, tộc trưởng dòng họ Soga, trở nên quyền lực đến mức ông đã có thể đặt cháu mình lên ngôi hoàng đế, sau đó lại giết hoàng đế đó và thay bằng nữ hoàng Suiko. Bà sinh năm 593 và mất năm 628. Suiko, nữ hoàng đầu tiên trong 8 nữ hoàng, chỉ là một con rối trong tay Umako, và quan nhiếp chính là thái tử Sotoku, gọi bà là cô. Nói một chút, vì sao gọi thiên hoàng Suiko là nữ hoàng đầu tiên mà không phải là nữ hoàng Himiko? Bởi vì triều đại Yamatai còn nhiều sự tranh cãi nên chưa có bằng chứng xác thực được. Vì vậy mà nữ hoàng Himiko không được xét đến là nữ hoàng đầu tiên của Nhật Bản. Năm 593, thái tử Sotoku, phiên âm theo tiếng Việt là Thánh Đức Thái tử, trở thành nhiếp chính đại thần. Ông ban hành hiến pháp 17 điều và quyền lực về tay thiên hoàng. Vào năm 607, Onono Imoko được cử đi sứ nhà Tùy, được gọi là khiển tùy sứ. Việc này tiếp tục duy trì đến năm 630, Nhật Bản cử sứ sang nhà Đường Trung Quốc để học hỏi, sự gọi là khiển đường sứ, gọi là Kentoshi. Nhờ việc đi sứ mà Nhật Bản đã học hỏi được rất nhiều công nghệ từ Trung Quốc, từ việc dùng chữ Hán để viết sách cho đến cách công nghệ luyện kim, y thuật vân vân. Năm 645 xảy ra cuộc đảo chính lớn. Nakano no Oji và Nakatomi no Kamatari giết chấp chính Soga Iroka, tiến hành cải cách Taika, gọi là đại cải cách. Thời kỳ Nara bắt đầu từ năm 710 đến năm 794. Năm 710, rời đô về Heijikyo ở Nara, hoàn thành tác phẩm cổ sự ký và Nhật Bản thư kỳ. Hoàn thành đại tượng Phật ở chùa Todaji, xuất bản tập thơ Manoyoso, gọi là Vạn Diệp Tập. Năm 794, kinh đô được chuyển đến Heian-kyo, Kyoto. Văn tự katakana cũng được sử dụng rộng rãi. Tác phẩm nổi tiếng có Genji Monogatari, gọi là truyện kể Genji do nữ quan Murasaki Shikibu viết, và tác phẩm Makura no Soshi do nữ quan Saisonagan viết. Fujihara Michinaga trở thành nhiếp chính đại thần.
hình thành các samurai, còn gọi là võ sĩ đạo. Năm 1167, Taira no Kiyomori lên làm thái chính đại thần, dòng họ Taira trở nên hưng thịnh. Năm 1185, trong trận Gian no Ura, dòng họ Minamoto tiêu diệt dòng họ Taira. Thời kỳ Kamakura, từ năm 1185 đến năm 1333, Minamoto no Yoritomo mở ra mạc phủ Kamakura. Lúc này, người đứng đầu mạc phủ là Shogun, tức là tướng quân, nắm toàn bộ quyền lực. Còn thiên hoàng chỉ là bù nhìn. Năm 1281, quân Nguyên tấn công Nhật Bản 2 lần nhưng đều thất bại do bão lớn, người Nhật gọi là Kamikaze, thần phong. Thời kỳ Muromachi, từ năm 1333 đến năm 1568, trong này chia làm 2 khoảng thời kỳ nhỏ. Thời kỳ Nanbokucho từ năm 1337 đến năm 1392 gọi là Nam Bắc Triều. Năm 1333, mạc phủ Kamakura sụp đổ. Lúc này Nhật Bản tồn tại 2 chính quyền là Nam Triều của Thiên Hoàng Go-Daigo và Bắc Triều của những người theo Ashikaga Takauji. Năm 1338, Ashikaga Takauji trở thành Seitai Shogun, tức là Trinh Di đại tướng quân. Mở ra triều đại mạc phủ Muromachi tại Kyoto, Ashikaga Takauji thống nhất 2 triều đình Nam Bắc, bắt đầu xuất hiện các daimyo, tức là đại danh ở nhiều vùng đất khác nhau. Thời kỳ Sengoku, từ năm 1467 đến năm 1568, gọi là Chiến quốc. Năm 1467, chiến tranh Onin diễn ra. Năm 1549, nhà truyền giáo Tây Ban Nha tên là Francisco Xavier truyền bá đạo Thiên Chúa vào Nhật Bản. Thời kỳ Azuchi Momoyama, từ năm 1568 đến năm 1600. Năm 1573, Oda Nobunaga lật đổ mạc phủ Muromachi. Năm 1582, Oda Nobunaga tự sát do người hầu của mình là Akechi Mitsuhide tạo phản. Năm 1590, Toyotomi Hideyoshi thống nhất đất nước. Năm 1592, Toyotomi Hideyoshi xâm lược Triều Tiên lần thứ nhất. Năm 1597, tức là 5 năm sau, ông tiếp tục xâm lược Triều Tiên lần thứ hai. Cả 2 lần đều thất bại, đặc biệt trong trận ở vùng biển Myeongjang, danh tướng Lý Thuấn Thuần đã dùng 13 con tàu cùng 1.500 quân để ngăn cản đại quân hàng trăm tàu của Nhật. Các bạn có thể xem lại trận chiến này trong bộ phim Đại thủy chiến Roaring Current, sản xuất năm 2014 của Hàn Quốc. Năm 1600, Tokugawa Ieyasu giành chiến thắng trong trận đánh Sekigahara. Thời kỳ Edo, từ năm 1603 đến năm 1868. Năm 1603, Tokugawa Ieyasu trở thành tướng quân và mở ra mạc phủ Edo. Năm 1635, chế độ Sankin Kotai được thiết lập. Chế độ này quy định, các lãnh chúa địa phương phải lưu lại Edo 1 năm, khi trở về lãnh địa thì để lại vợ con ở Edo làm con tin, để chứng tỏ sự trung thành với mạc phủ. Năm 1641, ban hành lệnh tỏa quốc, cấm giao lưu với nước ngoài, thực thi đến tận năm 1854. Năm 1853, Phó Đô đốc của Hoa Kỳ là Perry cập cảng Uraga yêu cầu mở cảng thông thương, con tàu đen cập bến. Năm 1867, chính quyền được trao trả cho Thiên Hoàng. Năm 1868, cuộc duy tân minh trị bắt đầu. Thời kỳ Meiji, từ năm 1868 đến năm 1912, còn gọi là thời kỳ minh trị duy tân, có nhiều cải cách tiến bộ, kinh tế, công nghiệp phát triển. Năm 1894, Nhật giành chiến thắng trong chiến tranh Thanh Nhật. Năm 1904, Nhật giành chiến thắng trong chiến tranh Nga-Nhật. Đây được xem là bước ngoặt lớn của Nhật Bản, lần đầu tiên có một quốc gia châu Á chiến thắng một đế quốc châu Âu. Năm 1910, Triều Tiên trở thành thuộc địa của Nhật Bản. Thời kỳ Taisho, từ năm 1912 đến năm 1926. Năm 1914, chiến tranh thế giới thứ nhất bắt đầu. Năm 1925, chế độ bầu cử phổ thông được thiết lập. Thời kỳ Showa, từ năm 1926 đến năm 1989. Nhật Bản tấn công vùng Đông Bắc Trung Quốc. Năm 1939, chiến tranh thế giới thứ hai diễn ra.
Năm 1945, Mỹ ném 2 quả bom nguyên tử thả xuống Hiroshima và Nagasaki, 2 thành phố của Nhật, gây nên hàng trăm ngàn dân thường thiệt mạng. Nhật đầu hàng đồng minh. Sau khi kết thúc chiến tranh, Nhật Bản phát triển kinh tế và trở thành một cường quốc kinh tế với nền khoa học và kỹ thuật phát triển và một nền văn hóa độc đáo. Hiện nay, Nhật Bản đang là quốc gia có nền kinh tế đứng thứ 4 trên thế giới, sau Mỹ, Trung Quốc, Đức. Theo số liệu thống kê năm 2024, nước Nhật hiện tại có 47 tỉnh thành và hay được gọi là Todofukan, trong đó một tô là chỉ Tokyo, một đô là chỉ Hokkaido, 2 phu là chỉ Osaka và Kyoto, và Ken là chỉ 43 tỉnh thành còn lại. Trên đây là video tóm tắt cơ bản về lịch sử Nhật Bản của mình, còn rất nhiều chi tiết và giai đoạn quan trọng khác chưa được đề cập. Một số thông tin trong video có thể không hoàn toàn chính xác hoặc đầy đủ, do đó bạn nên tham khảo thêm các nguồn tài liệu khác để có được cái nhìn toàn diện hơn về lịch sử Nhật Bản. Các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để mình rút ra nhiều kinh nghiệm cho các video sau. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.